phải sẽ có lại một chút mà không mua lên để đấy bắt đầu đi với nó chuẩn bị cái chết rồi đấy mình vào biết lối vào cái lúc nó cơ nó bắt đầu quay quay cơ trên đây mình còn được làm sao để vào để chết ngay vậy nên em bảo thôi tốt nhất từ giờ đến em làm không ăn lương vậy thôi nên không làm thể làm này tôi sẽ không thích làm đâu đây mười mấy nghìn đâu giá bán là để không để nó một cái bán nó phải bán bây giờ bán hết nó thì mấy chục triệu đơn giản mấy triệu bạn đầu tiên là giấy phép em làm hết cứ đi giờ tận hai người thôi nó để em nhé nó làm sai nó không làm sai nói là bảo đi cùng luôn không suy sụp gọi là sốc nát não luôn mà em vẫn gọi tiền thì là mình sau cái thời gian bị bán này em phải gọi tiền bảo thôi giá tất cả những gì chỉ là cái tiền cùng nhau cố gắng thôi chứ không bây giờ em em có suy nghĩ của anh thôi không thể chồng sẽ chồng ăn không bán được cỡ thật luôn đi tức là tiền qua và đây là ông nhà em mà bảo là hay là ông nói tôi cũng chuột tới chết mai tôi mua thuốc chuột thì tôi uống tới chết trong gì tôi sẽ ngày thường đấy chơi bời thì mình cũng gọi là mình ok nhưng mà vào chơi bời giờ không có mấy án đâu trường không giá đó phải chịu mà đến một mức độ đấy này chịu được một vài lần đầu phải chịu để chỉ cái toán tháng thì là có bao nhiêu tiền để chị làm ngoài biết được để lòng người ông đấy hay ai vào nhưng mà thánh chị đây biết tao em bỏ hay đấy gần đây chị cũng đã bỏ những lời tại sao ông cũng không xuống xin lỗi nhau không xuống xin lỗi đâu mẹ thì bảo nó phải xuống không xin lỗi là cái mẹ không xuống sao để má thì không có tiền anh em phải nợ sẽ không sợ được đâu, bắt má này đấy thì phải sửa cũng làm như thế này làm cũng được cái mảnh đất để mà sau nhau ok nó từ máy mà xong 13 thoải mái lì đi
nhưng chơi không chỉ là chơi kiểu khác. Khi mình chỉ là để đầu tư như một nói là nhận đấy là chuyện anh đừng hỏi mới sao lại tình báo chứ anh em chưa em nhất là em thấy cái dòng của cụ lá dọc nhà em đấy con trai nó cứ bóng hào cơ toàn con gái là khá là nó đọc ăn được đúng không? con trai á một cái ông đứa bảo em là thứ nhất là một là chị ra ngoài đi ở đi, hai là về bảo ông bà để sang tên tất cả cho là ở riêng ra ông như không ở chung với ông bà nữa thì nghĩ là công việc con cái không thuận lợi được nếu không thì nghĩ là tôi không có thể sao bây giờ đã chịu rồi. Trên hỏi họ đã liền ra rồi có là khó giữ được tiền sao thấy con gái cứ đi không sao rồi để về nhà và hai vợ chồng lại cùng bạn nhau không lúc nào là không để làm bố mẹ chồng tại dòng bé em ấy tức là nó cây để nó không nhiều cái nhau ấy đấu vậy nhưng mà không biết làm sao được ở đấy thì ngày xưa rồi ở đấy chị em không biết là của ông bà nào của sấy ông bà nào cơ họ kêu cơ Sợ cái đấy nhưng mà nó công nhận đó cái đầu cái công việc không lớn thì em còn bé ấy có nhìn thấy ai ấy nó em biết thôi không phải là gì nó nhìn thấy ma nhìn thấy em kinh chứ để nói trong tay rất là nhiều gì đấy rất không mạnh cái gì đấy nhưng mà ông chỉ lên nhà ông xem thôi chung hạ đấy một ngày về đi xem họ bảo vậy để công an xem của bọn con thế nào thì ông bà sang tên của chồng con làm ăn công việc ở tí thì cái điện thoại này mẹ bảo nhắc được hả vậy được bảo cho nó ở trên sàn được ra để mình lên gọi các con bạn rồi nhiều chúng ta ý được đấy cho nên không ý bảo vệ điểm chịu sao đã phải chụp ảnh làm chụp ảnh sao bảo vệ là cái này mất đất
Do vậy phát em về tôi cho ngoại em xin luôn. Đi Phải là với con trai thì là không phải. Đấy. Thứ nhất em kiểu lấy thì ăn trên hốt đấy. Mà tôi không được phép ăn em thôi. Mình bán hẳn ấy. Chài à? Tôi nghĩ là hai vợ chồng mình nghĩ là chú ta thành bánh như là trên đốt. Con trai này là trên đốt. 2.000 ba. Blackhead prevention starts with patience, not pressure. Blackheads form when oil, dead skin cells, and tiny bits of everyday debris collect inside a pore, and the top of that plug darkens after exposure to air. They are not a sign that someone is dirty, and they usually do not improve when the skin is scrubbed harshly. In many cases, rough treatment only leaves the skin more irritated, more reactive, and harder to manage. A calm routine usually works better than an aggressive one. Wash the face gently in the morning and again at night with a mild cleanser and lukewarm water. Avoid very hot water, rough scrubs, harsh brushes, and the urge to attack the skin as if it were a stain that can be polished away. If makeup, sunscreen, sweat, or daily buildup is still on the skin at the end of the day, remove it properly before bed. Lightweight, water-based, oil-free, or non-comedogenic products are often a better choice for skin that clogs easily, especially around the nose, chin, forehead, and jawline. Moisturizer still matters, even when skin feels oily, because skin that feels stripped and uncomfortable can become more reactive. If the skin tolerates it, salicylic acid may help loosen clogged material inside pores, and adapalene may help keep pores from becoming blocked over time. The important thing is to start slowly and stay steady instead of trying too much too fast. Squeezing blackheads with fingernails or tools may feel productive for a moment, but it often leads to irritation, lingering marks, and a cycle of touching the face that creates more trouble than progress. Hair oils, pomades, and heavy styling products can also quietly contribute to clogged pores around the forehead and temples, so it helps to keep those products away from facial skin whenever possible. Pillowcases, hats, and phone screens do not need to become a source of anxiety, but keeping them reasonably clean supports a better environment for the skin. Prevention is not about perfection, it is about making pores less likely to clog, keeping the skin barrier calmer, and choosing a routine gentle enough to keep doing for months. And now, with that practical skin advice folded away neatly like a clean washcloth in a bathroom drawer, let us move into a much warmer, funnier, and altogether more surprising afternoon, one full of folding chairs, coffee urns, raffle tickets, pie tins, church ladies, old stories, and one retired gentleman who accidentally becomes the star witness in the strangest chicken salad dispute anyone in the county had seen since 1989. In the town of Meadow Creek Crossing, Arkansas, 76-year-old Franklin Doyle believed in 5 important things. Coffee should be honest. Weather forecasts should not behave like rumors. Any borrowed container should return with the correct lid. A nap after lunch was evidence of maturity, not weakness. And community events, while theoretically wholesome, were usually just confusion wearing a casserole. Franklin had retired from the county supply office after 44 years of invoices, order forms, dusty file boxes, and explaining to otherwise sensible adults that approximately was not an official quantity. He lived alone in a white clapboard house with dark green shutters, a deep front porch, and a detached garage so neatly arranged that neighborhood children suspected the brooms and rakes had assigned seating. His wife, Linda, had died 6 years earlier. Since then, he had built his days around routine, because routine did not surprise him and did not ask questions he preferred not to answer. Coffee at 6, newspaper at 6:15, breakfast at 7, a short walk at 8 if the weather had decent manners, lunch at noon, a nap at 1:30, which he called structural restoration, supper at 5:30, dishes at 6, porch at 6:30, bed at 10,
It was quiet, respectable, predictable. Most days, that was enough. Yet some evenings, especially in late autumn, when the house darkened early and the kitchen seemed too large for one voice, the quiet felt less like peace and more like an extra person refusing to leave. The main threat to that peace lived across the street. Her name was Beverly Jean Sutter. She was 72, cheerful, organized, and powered by enough volunteer spirit to frighten weak men into pretending they had influenza. She wore bright seasonal sweaters, practical shoes, and reading glasses on a gold chain that made her look permanently ready to relabel a pie, save a fundraiser, and draft a committee before anyone else had found a pen. She chaired the Senior Center Hospitality Board, helped run the church meal roster, organized the annual winter sock drive, and believed with full sincerity that every retired person needed meaningful involvement, which Franklin privately translated as tasks disguised as fellowship. On a breezy Thursday morning in November, Franklin was sitting on his porch with a mug of coffee and half a slice of spice cake when Beverly Jean came up the walkway carrying a casserole dish and a thick red folder. Franklin saw the folder and said, "No." Beverly Jean stopped at the first step. "You haven't even heard the request. You have paperwork. I also have chicken tetrazzini." That makes the paperwork more threatening. "It means I came prepared. For your disappointment, for your resistance." Franklin leaned back in his chair. "Then at least one of us has approached this with dignity." She climbed the steps anyway, set the casserole on the porch table, and sat down without invitation. "The Silver Oaks Friendship Luncheon has a problem," she said. Franklin closed his eyes for one brief second. The Silver Oaks Friendship Luncheon was the Senior Center's biggest autumn event. A sprawling afternoon of casseroles, pies, raffle baskets, talent acts, church coffee, paper decorations, and enough folding chairs to suggest either hospitality or low-grade interrogation. "What sort of problem?" he asked. The host canceled. "Why? His granddaughter has a dance recital in Little Rock." "That sounds legitimate." He also said he was not really a microphone person. Franklin nodded. "That sounds wise." Beverly Jean ignored him. "So, naturally I thought of you. Why would you do that?" "Because you speak clearly. People trust you. And you are funny." He stared at her. "I am not funny. You are after 70. Dry counts. I worked in county supply. You spent 40 years correcting other people's numerical foolishness in full sentences. That is practically entertainment. That is not entertainment. That is administrative fatigue. You do not need to perform. Just welcome people, keep the program moving, announce the raffle, and help judge the luncheon contest." Franklin blinked. "The what?" "The luncheon contest." He sat very still. "There is a contest for best homemade salad." He narrowed his eyes. "That is a dangerous thing to judge among retired churchwomen. It will be fun. It will be hostile with mayonnaise." She slid the folder toward him. "I may already have written your name in pencil." Franklin looked at the folder. "You volunteered me before asking?" "In pencil," she said. "I'm not reckless. No, just efficient in a way that lowers confidence in public systems. The luncheon is Saturday at 1, and if I refuse, I'll tell everyone you were intimidated by a microphone and a deviled egg." He narrowed his eyes. "That is slander with paprika." So that was how Franklin Doyle, retired office man and defender of quiet weekends, became the emergency host of the Silver Oaks Friendship Luncheon, and, against his judgment, co-judge of the first annual Meadow Creek Homemade Salad Showcase. For the next 2 days, Franklin prepared as if he were mediating between hostile potatoes. He found his brown blazer, the one reserved for funerals, anniversary dinners, and restaurants where napkins arrived, folded like architectural challenges. He polished his loafers. He wrote note cards. Then he rewrote them. Then he made backup note